Tuần vừa rồi, thí sinh Võ Đặng Nhã Uyên mang số 06 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Dương Văn Vũ đến từ tỉnh Trà Vinh có số điện thoại 0994 8420XX đã may mắn nhận được quà tặng từ Maloca là một máy giặt và một máy sấy quần áo cửa trước với tổng trị giá 31 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là một máy rửa chén đứng độc lập và một máy sấy chén với tổng trị giá 27 triệu đồng. Giải thưởng bình chọn được ban đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, không có thí sinh nào phải rời khỏi chương trình và các thí sinh đã có một niềm vui chung là được gặp lại người thân, gia đình của mình sau một thử thách vô cùng vất vả. Tuần này thí sinh nào sẽ nói lời tạm biệt với giải thưởng cuối cùng của chương trình là căn hộ Officetel The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Đã quá. Đã được vào nhà ở. Thế là đã. Mọi người có cảm giác là đội 2 không phục với cái chiến thắng của tụi mình không? Cái nhóm vô dụng thì đương nhiên người ta phải ghen ghét mình không? Chứ rõ ràng thắng là thắng áp đảo luôn đó. Đúng. Yeah. Nói về cái tuần vừa rồi thì rất là tiếc. Cái đề tài mình chọn nó thật sự là lớn. Nhưng mà mình đã chọn một cái hướng đi an toàn để mình làm. Thì em cảm thấy là mình kết nối chưa tốt được với hai thành viên còn lại là chị Mai và Minh. Thì em cũng hy vọng là với thử thách lần này thì cả nhóm sẽ đoàn kết hơn. Thì thật ra là cũng có chút xíu to tiếng với Hoài Anh và cũng xin lỗi Hoài Anh. Cái thời gian nó quá gấp rút và thời tiết nó cũng nóng nực nên là cũng hơi nổi điên chút xíu. Có đẹp được kìa. Hồi hộp quá. Và là sự mùa. Chào mừng đến với thử thách thứ 8. Tuần này các bạn sẽ phải thiết kế một không gian giải trí khác. Quầy bar trong nhà kèm theo góc karaoke. Quầy bar trong nhà kèm góc karaoke. Trời ơi, thấy Ngoài ra, các bạn còn phải sáng tác một bài hát về căn hộ trong mơ. Trời ơi, cái này là bên đội đó có lợi thế lắm nha. Sao lợi Minh thế? á, có Minh á, Minh ca sĩ mà. Nhưng mà mình nó đâu có sáng tác được. Hát cho hay vào. Các bạn có 12 giờ Kinh phí 70 triệu. và 8 giờ hỗ trợ bởi đội thi công của lần thử thách này. Chúc may mắn. Vẫn có 70 triệu thôi. Chúc nhau may mắn đi đã. Quầy bar. Giờ mình lên ý tưởng trước. Cái phong cách nào phải không? Biết cái poster phim Gatsby không? Những cái đường sọc màu đồng và đi trên cái nền đen đó, sọc xéo đó. Mình đi cái chất liệu của gold hoặc silver lên là rất đẹp luôn á. Em thấy màu bạc nó cũng sang. Tính ra màu bạc đi, nó đi vô không gian á, nó sẽ làm không gian nó bớt bị loẹt đó, hiểu không? Rồi cái phong cách đó ok không? Thấy ổn không? Ổn, cái đó ổn. Cái viền kim loại á, mình dùng gỗ mình sơn lên. Xong mình không làm âm xuống đi, xong mình dọi đèn để cho nó đẹp. Ủa như vậy là mình phải làm cái vách nó gầu ra thì mình mới có thể khoét âm vô được chứ phải không? Làm vách thạch cao. Đúng rồi, cái vách thạch cao nổi lên trên. Cái tường như vậy ha. Thì ví dụ cái phần mà vách thạch cao bậc mình cắt lên trên đó, mình gắn lên trên, ví dụ như vậy chẳng hạn này. Thì những cái này là mảng thạch cao này. Cái mảng thạch cao này là mình sơn màu khác. Còn những cái kia là cái ron, màu bạc hoặc màu gold. Tức nghĩa là cái kệ nó sẽ đi bất kỳ theo những cái mảng nó sẽ lồi lên thành những cái khối kệ luôn. Mình chọn một cái tông màu nào mà mình gây sốc đi. Ví dụ như là mình xài màu tím đi. Em đang nghĩ cái màu tím mà pha một chút màu đỏ. Đúng rồi, tím đỏ á. Thì nó nổi hơn, nhưng mà tím á, nó pha với màu đỏ thì nó giảm cái độ tím xuống. Nè, chị thấy cái tông màu này như thế nào? Mấy cái tông màu đậm này nè. Màu này mà đi với màu bạc thì rất là đẹp này. Xuống phòng Deluxe rồi vừa đi vừa suy nghĩ luôn. Trong tuần này, ông Nguyễn Công Hải, chuyên gia màu sắc đến từ Deluxe Việt Nam, sẽ tiếp tục tư vấn thí sinh về các phương pháp sử dụng màu sắc. Tụi em mới định ra được cái phong cách đó là Auscotic. Dạ, Kiểu nó hơi thô mộc, sử dụng vật liệu gỗ nhiều và gam màu nền cho tất cả các vật liệu đó. Thì em đang muốn màu trung tính là màu xám. Vậy thì có thể hơi buồn. Bên Deluxe Ambience 5 trong 1 thì có những cái sơn hiệu ứng Metallic, Velvet, Linen, Marble. 4 trong 4 hiệu ứng thì cái hiệu ứng Marble là hiệu ứng mà thường không sử dụng cho cái bar. Linen nó sẽ cho hiệu ứng nó mềm mại, nó ấm cúng.
giống như là em có vải ở khắp nơi. Còn cái hiệu ứng mà metallic hay là hiệu ứng velvet á, hiệu ứng nhung á, là nó sẽ cho cái cảm giác sang trọng. Velvet thì cái mặt nó lì hơn. Mình nghĩ velvet hợp với bên nhóm em velvet hơn. với metallic. Anh nghĩ các bạn chọn velvet cũng là một ý tưởng hay nè. Em có thể trộn màu với lại màu cam, màu vàng hoặc là màu khác, nhưng mà cố gắng né những cái màu giống như là màu xanh lá cây, màu xanh nước biển tươi, nó không phù hợp. Đúng rồi. Rồi hai mấy bạn đang bàn gì đây? Em đang có một cái phòng karaoke theo phong cách gọi là thời thượng lưu của anh. Cái gam màu như thế nào chia sẻ cho anh nghe xem nào. Tại vì bọn em đang tính là cái mảng tường nhấn của bọn em bên đây là cái tông màu tím đậm đó, cái tím đậm đó thì bọn em cần có một cái màu nhạt nhả ra cho cái tường đối diện. Cái màu tím mà em chọn somehow nó gần này, giữa hai màu này. Thì khi giữa hai màu này nhấn thì em có thể chọn cái màu lùi hoặc là màu này hoặc là giữa hai màu này. Giữa hai màu này. Anh có thể tư vấn cho em là cái chất liệu sơn bình thường như vậy hay là cái loại mà chất liệu vải nhung á, vải velvet á, thì nó sẽ lên cái tường này đẹp và sang hơn. Từ velvet nó tạo cảm giác mềm. Mà khi em treo cái tivi vào á, thì nó sẽ dịu lại cái tivi. Được rồi, bắt tay vào việc đúng không? Đúng rồi. Rồi vậy thì anh chúc các bạn thành công nha. Rồi, chúc thành công. Lần này sẽ Rồi, ghi mã màu luôn. Cái thử khách phụ đã sáng tác bài hát theo chủ đề căn hộ trong mơ. làm rap là chất như cái phòng của mình luôn á, chất ngất luôn á. Căn hộ trong mơ, 1 căn 12 người ước mơ. Căn hộ trong mơ của những người mộng mơ. Cái đèn nó như thế đẹp đó Huân. Hợp đó. Nhiêu tiền đây? 2,3 triệu. Mày lấy cây này đi. Ê, cái này được không? Thôi. Không mua đồ để co. Tại cái đề này hại não quá. Cái này đẹp nè. Hợp tông nè. Duyệt. Lấy cam, trời đừng lấy cam đỏ má ơi. Cam nhạt đó ha. Giờ mình mua gì vậy? Ghế. Ghế xám này đẹp quá. Nhưng mà Nhung đang thấy nè, tường xám, rèm cũng xám, bây giờ đến cái ghế màu xám đó là cái ghế vứt đi luôn. Nhưng mà nó thanh nghịch hơn. Cái ghế kia nhìn nó ngồi đó em nhưng mà bể thiết kế. Đây ra, cái ghế đấy của Nhung. Hai người ngồi ghế kia đi. La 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 la. La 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 la. Rồi sao? Lấy hai cái đó đi. Hai cái này. Ok ha. Rồi anh ơi lấy cho em hai cái này xong. Rồi. Nhanh đi mấy chế ơi. Lấy em một cái đèn ray 1,5 mét, 3 bóng 12W. Cái chai này nhiêu tiền chai? 156.000 chai. Lấy cho 10 cái chai màu xám. Cái này cũng được này. Thôi cái này cũng được mà lấy Cái cái này này đi. Ghế một hộp. Một hộp là 200.000. Phải mua một cây này nè để trên cái bàn. Lấy luôn đi, cầm luôn đi, tính tiền. Lấy đi 2,3 triệu hả? Để đánh đàn guitar đấy nha. Được mà cái này tăng giảm chiều cao được. Lấy cái này với cái này luôn. Anh đem hàng ra cho tụi em đi. Kìa, đồ đã chất ngất đây rồi. Bye bye anh. Thế bây giờ chế chuyện bài hát đi. Cái lời nó sẽ nói về từng thí sinh trong căn hộ trong mơ. Dạ. Xong rồi mình sẽ kể về là đứa nào sẽ bị loại như thế nào. Chỗ nào vậy? Thì mà khi mà bắt đầu triển khai vô công việc á, thì Độ bắt đầu xảy ra xích mích. Cái vấn đề mình muốn làm cái kệ âm vô hay cái kệ lồi ra và cái vách thạch cao nó đi kèm nữa. Thì tất cả những vấn đề đấy nếu như mình chọn ra một cái giải pháp thiết kế khác thì đồng nghĩa vấn đề thi công nó sẽ phải thay đổi hết. Đây bây giờ này hiện tại đang có hai trường hợp đúng không? Một trường hợp là cái kệ sẽ lồi ra hơn khỏi cái thạch cao. Một cái trường hợp là nó bằng cái thạch cao. Cái trường hợp của Nhung là Nhung đang muốn là cái học nó Nhưng mà đang khác nhau là nguyên một cái khối này nhà kệ hay nhà kệ nhà cần cục rồi thì em thấy là nguyên khối thì nó đẹp hơn. Thì những chai rượu đắt tiền nó xứng đáng được đứng ở một mình. Nên Nhung không đồng ý cái phương án mà muốn làm kệ ngang qua hết để nhiều đồ nó để làm gì. Nhung không có cần chuyện đấy. Nhung cần những cái học đẹp cho những chai rượu đẹp. Cái phương án của Nhung là nó nhìn nghiêng nó sẽ lòi lên 200. Nó lòi như vậy rất là xấu. Nó lòi vậy mà còn tự nhiên cái chỗ này học chỗ kia học xong rồi nó bị tùm lum hết á. Hai người bị sao vậy trời? Bây giờ giật ra giật vào hay là nó lồi lên lồi xuống nó không có sự thay đổi nhiều. Vấn đề là Nhung chỉ quan tâm là bây giờ nó có đủ vật liệu để thi công không, khi mà vật liệu mình đã chốt hết rồi. Cái vấn đề về thi công những cái vấn đề này hai người không hề để ý gì cả, hai người chỉ nói thôi. Hai người không biết là nó thi công cái chỗ đấy nó sẽ làm những cái gì ở chỗ đấy. Tại vì em thấy cái do không hiểu nhau thôi chứ không có ai ở đây mà bị ngu quá đó, hiểu không? Nói vậy để cho biết chứ đừng có nãy giờ mà cứ kêu là tại sao mà hai đứa này không có biết gì thi công. Rồi bỏ cái chữ hiểu không đi. Đừng nói cái Ủa chứ bây giờ mình nói mình muốn người ta hiểu, muốn người ta biết hiểu hay không thì nó như nào? Người ta là hiểu chưa? Hiểu không với hiểu chưa khác nhau gì? Em thấy nó cũng giống Hiểu chưa là đã hiểu chưa, còn hiểu không là có hiểu hay không.
là khác nhau. Chưa và không. Thôi kệ đi, thích hiểu chưa thì cho hiểu chưa. Ok, vậy cái tường này Nhung không làm nữa, hai người làm đi. Nhung sẽ đi làm phần khác. Ủa nhưng mà làm việc nhóm mà chia ra vậy? Hiểu chưa? Không phải, mà bây giờ Nhung đang thấy là cái phần... Thôi làm việc khác đi. Không, Nhung... Phấn đi. Cái chuyện mà Uyên nói là làm việc nhóm mà đúng không? Thì bây giờ Nhung thấy Nhung làm phần này hai người không đồng ý. Nhung đang hiểu ý khác nên Nhung sẽ không làm nữa để hai người làm để nó chính xác hơn. Không, nhưng mà mình có thống nhất cái ý kiến này không? Thì đó, thống nhất ý kiến là như hai người nói rồi, Nhung đồng ý chuyện đấy rồi, bây giờ hai người sẽ take care chuyện này. Nhung làm ra nó sai hay hai người nữa. Đúng rồi, đi. Tất cả mọi việc đều phải làm chung. Tại vì nếu mà làm một nhóm mà như vậy thì nó không còn là một nhóm nữa. Thì nếu mà thích vậy thì chịu. Ba lớp rồi đó. 3 lớp rồi, sao rồi anh nói anh lăn chi vậy? Tại vì lúc nãy em nghe chị sơn được 2 3 lớp rồi, chị nói là 3 lớp rồi đó. Anh có nghe nhầm chị Mai nói là đã sơn 2 lớp rồi, chính vì thế mình có nhờ đội hỗ trợ sơn thêm 1 lớp nữa. Ai anh, tại sao em lại cho sơn thêm 1 lớp nữa? Bây giờ làm sao mà sơn? Rồi, bó tay. Tất nhiên, bó tay luôn. Hỏi làm gì luôn. Đợi ngày mai thôi. Cũng hơi khó chịu vì ngày mai phải sơn tới 2 lớp sơn hiệu ứng. Ambient thì nó mới lên được cái hiệu ứng velvet mà mình mong muốn. May mà giải bạc. Bạn có nghĩ trong căn hộ của mình sẽ có một mini bar hay một phòng bar giải trí? Nếu có, thật là sành điệu. Đó có thể là một quầy bar thật thụ hay là một không gian để chúng ta ca hát, xem phim, thư giãn, nghỉ ngơi, trò chuyện sau một ngày làm việc vất vả. Vậy chúng ta sẽ làm điều đó như thế nào? Đầu tiên, trang thiết bị chính trong không gian bar chính là quầy bar với chiều cao khoảng 1m1, với chiều sâu khoảng từ 30 đến 50 cm. Đối với ghế bar có chiều cao khoảng 80 cm có thể điều chỉnh được cao độ và có phần giá để gác chân. Luôn luôn lưu ý có một khoảng lùi để người đứng pha chế dễ dàng thao tác trong quầy bar. Thứ hai, chúng ta luôn luôn tính toán để có giải pháp tiêu âm và cách âm cho không gian bar giải trí bằng một số vật liệu đặc biệt như vật liệu gỗ, giấy dán tường, vật liệu vải, vật liệu bọc nệm. Thứ ba, ánh sáng trong quầy bar và phòng bar giải trí rất quan trọng. Có thể rất nhiều ánh sáng rực rỡ và càng ấn tượng càng tốt. Chúng ta nên tập trung nguồn sáng vào trong quầy bar và một số điểm nhấn trang trí trên tường. Và đó chính là những gợi ý rất cơ bản của tôi. Chắc chắn rằng các bạn thí sinh sẽ có nhiều sáng tạo nhiều hơn nữa. Vậy thì chúng ta hãy chờ đợi nhé. Trời ơi. Em sơn đi nha. Em sơn. Để anh ra nói chuyện với Nhung chút xíu. Hôm qua là cái mảng tường đó đi ra làm việc với bên kỹ thuật á, thì mình tính toán này nọ hết á, thì mình cảm thấy cái đó nó không phù hợp nữa. Nó không thi công được hay sao? Nó không thi công được, với lại khi mà sử dụng thạch cao đó thì nó không có khung xương, nên chính vậy bây giờ mình phải đổi sang phương án khác. Rất tiếc bởi vì cái bức tường ngày hôm qua khi mà lên ý tưởng, cái bức tường đó nó mới thực sự là linh hồn của căn phòng này. Do nó có tường thạch cao là một cái chất liệu mà sẽ hút âm rất tốt và chống vang vọng, chống ồn. Thạch cao trong cái không gian karaoke là cực kỳ phù hợp. Mình sẽ đưa một cái phần, ví dụ như là một cái góc âm nhạc vào trong đó, và mình sẽ làm cho cái khối đó nổi lên, ví dụ như là cái piano. Một vách tường đúng không? Mình có chia những cái miếng này ra trước. Những cái miếng này nó sẽ là những cái miếng màu trắng của cái phím đàn, thì mình đổi nó thành màu bạc. Rồi còn những cái học của cái phím đàn này nè, cái này nó sẽ là thành cái học bằng gỗ mà mình sẽ nhấn nó thành màu tím. Nhưng trong tình trạng là phải chấp nhận, nhưng đấy là phải chấp nhận, tại vì đến sáng nay rồi không còn thời gian để làm nữa, nhưng chỉ có thể cân nhắc lại về tỷ lệ, về hình khối làm sao cho nó có sự hài hòa hơn thôi. Rút lại chưa? Xong đi đo đi, không có kịp đâu, còn có 6 tiếng. Rồi em đi ra làm gỗ, chị với Hoài Anh cố gắng cái bức tường, có gì lát em chạy vô phụ được gì. Đi thi công đi. Kỳ này Minh đặt trọng tâm đó là một cái chiếc bàn với hiệu ứng là nó có thể phát ra dạ quang sau khi mà tắt hết hiệu ứng đèn. Minh sử dụng chất liệu gỗ khối của cây bạch đàn và cộng với đó là poly đổ nhựa. Đó là kinh nghiệm của Minh đã học được sau cái chuyên ngành của Minh.
với cái lần đầu tiên thử sơn cái mảng tường này thì nhóm đã gặp rất là nhiều khó khăn khi mà sử dụng cái bay chét sơn không quen. Sợ là nó không đều đúng không? Không sao chị, thôi tí quay lại. Được rồi đó. Được mà. Cái đó là ổn đẹp đó, tỷ lệ đó đẹp. 2/3 bức tường rồi. 2/3. Rồi, xong. Bây giờ Nhung sẽ đi sơn cái tường này, Uyên nốt mấy cái tường này ha. Huân đặt cái gỗ luôn nha. Rồi. Ngay từ đầu thì nhóm định làm bằng những cái họa tiết, những cái đường thẳng kết hợp với những cái đường chéo, và từ đó thì nổi khối lên để tạo những cái kệ. Nhưng mà sau đó thì xem về tổng thể thì không gian nó hơi bị rối, nên cả đội mới suy nghĩ về cái ý tưởng là bây giờ đây là một cái phòng karaoke thì nó liên quan đến âm nhạc. Một mảng tường sẽ là một cái hình piano cách điệu, nó có những cái ô để mà chứa rượu. Đồng thời mảng tường nhấn còn lại nó sẽ đơn giản hơn là những cái bàn phím. Mảng tường như là một cái phím đàn piano thì nó sẽ trả lại một bên, thì mình sẽ làm điểm nhấn một bên, thì vẫn có những chi tiết để trang trí nhưng mà nó sẽ nhẹ nhàng hơn. Em nắm tiếp bên phía dưới rồi chị vào này. Đội đã sử dụng cái chất liệu sơn vải nhung cho cái bức tường nó có cái hiệu ứng cảm xúc hơn. Phải dùng bay miết thật chặt, tại vì miết khi mình miết càng chặt thì cái hiệu ứng màu nó ra càng đẹp, nó càng có độ sáng, nên là rất là tốn sức. Uyên ơi! Sao? Cái bay này em lấy đâu ra đây? Thì ở ngoài kia. Cái bay đó là nó bị chảy, bị xước tùm lum rồi, cái em nhìn nó vẹt xước hết nè, thấy không? Cái này một người làm là được rồi, em chỉ cần đi sơn qua thôi, nhưng em sơn. Nhưng mà chị nói chị làm không kịp thì em phải phụ chị. Không, nhưng mà ý chị nói là em sơn thật mỏng thôi, em sơn dày quá chị gạt qua không kịp, em hiểu không? Chị gạt qua một xíu này là cái bay của chị nó đầy sơn luôn á. Chị coi như thế này mà chưa đủ mỏng hả? Em đã kéo sơn mỏng nhất rồi đó. Không tạo được mặt mịn cho cái bề mặt của bức tường thì Hoàng Anh có đi xuống nhóm đội 1 để hỏi thêm kinh nghiệm. Gì đấy? Anh Huân, em đang định hỏi nhóm anh một tí. Em muốn hỏi lại về cái kỹ năng chat ấy mà em muốn xem. Bên này chưa có sử dụng cái đó. Ủa, nhóm anh đã Nhóm làm anh xong làm rồi. cái mảng tường, nó làm mảng tường sau cùng, chưa có làm bây giờ. Mất thời gian quá, làm không kịp mà còn đứng đó nói chuyện nữa. Bên nhóm anh ai là người phụ trách sơn mảng tường đó? Anh, 5 tiếng nữa em sang đây anh sẽ cho em xem. Thôi rồi, bây giờ anh nói lại cho em về các cái công đoạn đi. Nè, sau khi cái lớp đầu tiên xong á thì check xong một lần. Không, cái lớp đầu tiên á là em vừa sơn lên là phải có người đánh ra luôn. Thôi để tao cất cái bí kíp này đi. Huân hướng dẫn hồi là sai à? Không làm mà hướng dẫn được mấy ghê. Không có làm đâu, không có làm đâu mà ông hướng dẫn như đúng rồi đó. Nghe la chắc biết là Huân lại bóng Hoài Anh lên rồi. Mà cửa xoài qua đây thì vô ích rồi, cửa mình đi cái thế còn tin tưởng nữa chứ cửa xoài về xoài lại làm khác à. Xoài có giờ thi công gì đâu. Anh sẽ Đây, em tầm 18 đúng không nhờ? Hoài Anh có nói là muốn vào đây để xem thử và học xem cái cách làm như thế nào. Nhưng cái đó giống như là cái kiến đó là cái tào lao. Nó đông lại rồi. Sao vậy? Giờ sao? Tại sao nó bị đông? Tại nãy em bỏ chất xúc tác mà không kịp làm vô. Thời lượng mình đổ cái poly nó lại không đúng, nên cái sản phẩm poly trước khi đổ vào khuôn thì nó đã đông cứng. Pha khác được không, còn không? Hết rồi, nó đông nhanh lắm. Vậy kia mua 5 lít khác cho em đi, nó đông lại hết rồi, dục luôn rồi. Tại hồi nãy không kịp bỏ chất xúc tác vô mà không kịp đổ vô. Minh quá am hiểu về nó, nhưng mà Minh lại không cẩn thận bởi vì nó có quá nhiều cái việc đang đặt ra trong đầu Minh. Ôi cái gì vậy? Ôi gì nó bốc khói ghê vậy? Minh ơi, cái thùng của em nó bốc khói rồi Minh. Nó bị gì kìa? Nó nóng quá, nó đang phản ứng hóa học, anh hiểu không? Bây giờ là phải mua lại liền 5 lít cho em đi. Mơ về căn hộ trong mơ, có một cái phòng ngủ xinh xắn,
Có một cái phòng khách đáng yêu. Nè với chị nè, giờ mình sáng tác bài hát đi. Ấy Nhung đang sáng tác đấy Huân, Huân lấy giấy viết ghi lại đi Huân. Nhung vừa sáng tác được mấy câu luôn đấy. Đâu? Ôi cuộc đời thật tuyệt vời, biết bao khi có một căn hộ như mơ. Cái này là hát hay rap vậy? Rap. Tôi thường hay mơ ước. Đúng rồi. Nào 2, 3. Khi tôi đôi mươi tôi thường hay mơ ước mơ về nhiều thứ, ước mơ về căn hộ trong mơ, mơ về một phòng ngủ Thật ấm áp, mơ về một phòng khách Thật khá thích. mơ về một nơi thư giãn. thật thư giãn. Rồi, dám Tôi đề. Tự đề là Thôi làm tiếp đi Tiểu Tường. thôi thế lấy cái Cờ đề, cờ Tiểu Tường đó vậy. sao cũng được. Chị Mai thì muốn làm nổi khói 3D bằng cái gỗ vuông. Ok, em rất thích cái kiểu đó, mà em muốn là một cái khoanh cổ tròn thực sự luôn. Và mua cây bạch đàn về thì mình thấy là mọi thứ nó mix với nhau, từ cái ý tưởng của Mai và cộng thêm cái mà mình mong muốn được. La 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 la. Tôi đi làm thợ thơ khắp nơi, ước mơ được một căn ngôi ba lên. Đâu lại nhắc lại từ chữ để em hát thử. Cầu 21 độ cao quá không hay là 2 mét thôi? Tuổi về đó. Thú vị quá ha. Dạ, chào anh Vinh. Ý tưởng gì đây? Ý tưởng là tụi em định làm một cái phòng acoustic. Trước tiên chưa biết như thế nào nhưng mà tôi thấy cái mảng tường này là tôi thấy thích rồi. Thích là thứ nhất là cái chất mộc của nó. Thứ hai là cái độ công phu. Cái mảng tường này là ambience velvet đúng không? Màu sắc các bạn chọn đang rất đẹp. Sao tôi thấy đầy hy vọng quá nghe. Giờ còn một cái thử thách phụ của Sẵn sàng. Tôi đi làm thợ sơn khắp nơi, ước mơ Một căn đô bao lên. Khoan khoan cưa. Lên mệt nhòi tháng ngày dài. Rồi, tôi hy vọng là khi tôi trở lại cái căn phòng các bạn và cái ý tưởng của mình nó sẽ lên thật là ổn nha. Dạ rồi, hẹn gặp em lại cảm ơn. nha. Bye bye. Hẹn gặp lại Tâm nha. Cảm ơn anh nhiều ạ. Nào gõ nào. Chứ giờ còn từ nào nữa? bọn em Chào. Đang làm gì đó? Dạ, tụi em đang sơn tường. Trước tiên là tôi nghĩ là cái màu sắc thì nó có tiềm năng là ổn đó. Rồi bây giờ nè, khi bước vào căn phòng thì điểm nhấn, điều đặc biệt, độc đáo là cái gì? Thì tụi em muốn làm đây trở thành một cái không gian âm nhạc. Có thể trong này nó sẽ có piano, tụi em sẽ làm bằng tay ra. Bọn em làm quay hiệu ứng trên tường. Từ cái đó nó cũng là thành những cái kệ rượu trên đó và đèn hắt vào trong đó. Vậy thì bây giờ nếu là một cái không gian âm nhạc thì trong cái thử thách tuần này là các bạn phải sáng tác một cái ca khúc. Vậy thì bây giờ cho tôi nghe thử xem nào. Khi tôi đôi mươi tôi thường hay mơ ước mơ về chỗ tắm, Thật xinh tươi. mơ về căn bếp, Thật là tình. mơ về những bữa tiệc bên hồ bơi cùng bạn bè và một nơi. Để nấu những món ăn ngon. Ôi cuộc đời thật tuyệt vời. Thật tuyệt vời. Tuyệt vời. Thái độ này là sao vậy? Tôi bị tên liền luôn chứ không phải là hoảng loạn. Thôi cũng được. Sang trọng là thời thượng rồi xong cái tự nhiên nghe nhạc rap thì tôi thấy cũng hơi trất quất. Nói chung là cũng là lạ. Thì thôi không làm đẹp, không làm hay thì làm lạ cũng được. Đúng rồi. Dạ. Dạ chúc thành công nha. Rồi. Rồi, hẹn gặp lại. Nó đang đông lại. Vấn đề hiện tại bây giờ là phải đợi cho nó khô. Và nó phải khô tích tắc trong vòng những giờ nghỉ trưa. Trời ơi, cần tuyển nam thanh niên đẹp trai có chiều cao. Làm nó không bằng nhau đi, chữ L nó cao hơn này đi. Xong chữ O một cái to một cái nhỏ. Và anh chọn một hàng chữ là YOLO. Nó có nghĩa là You Only Live Once. Tức là bạn chỉ sống một lần duy nhất thôi. Thì khi mà ngồi từ phía quầy bar thì nhìn lên hướng sân khấu thì có thể nhìn thấy dòng chữ đó. Và nó cũng như là một lời nhắc nhở. Thì hãy sống hết mình mọi khoảnh khắc. Cái thiết kế về cái mảng tường chính là bọn Uyên định là một cái đàn piano và sau đó là khoét cái ô để mà đặt kệ rượu vào. Những cái chỗ khoét nó là chỗ rỗng để đặt rượu, còn lại là mảng đặt. Nhưng mà khi thi công thì chị Nhung lại không chịu điều đó. Nguyên một cái mặt phẳng này dày như thế này mà nằm trên cái tường nó rất là nặng. Nặng gì đâu. Nhìn nó rất là nặng luôn á, nguyên một khối gỗ.
Chị nói là cái mảng đặt nó quá cứng, nó quá nặng nề khi đặt lên tường. Nhung đang nghĩ Huân đây sẽ làm là Huân sẽ làm cái miếng gỗ nó bắt lên trên này như thế này này. Không có một cái mặt nó ốp lên, Huân hiểu không? Chỉ có cái viền đi lên đây thôi, trên nó nhỏ và trên này dày dần ra đến đây. Nhưng không muốn ốp một miếng gỗ lên trên nữa, nhưng chỉ muốn một miếng phẳng như này thôi. Thì nó sẽ không hợp lý, bởi vì nó là hoàn toàn là một cái khối rỗng mà nó lại thêm những cái ô để rượu nữa mà cũng rỗng nữa, nó sẽ rất là xấu và nó chẳng thể hiện được cái ý tưởng về piano. Gỗ đâu mà đóng cái khối rỗng đó, nó không có cái gì để uống hết. Biết người ta làm cái trống không? Cái thùng trống, một thùng rượu vang không? Ví dụ như là những cái này coi như bề mặt bằng nhau. Đúng. Những cái thanh nhỏ như vậy này là cái đường cong nó rất mềm, có gì đâu hả? Nhưng mà ở những cái khúc cong này nè, những cái khúc co này nè. Đây Nhung đang ghép này. Đó. Và đến khi này, cái này là 4 đấy. thanh nó thẳng, nhưng mà đến khi những cái cong này nè nó không xử lý được cái mặt, nó để những cái thanh này lên nó không có đẹp. Em thấy á, nếu như mà như anh Huân nói á, bây giờ ví dụ như mình bo những cái góc này, mình cho những cái kệ này nó co ra và những cái góc này mình bo theo cái đường này thì vô tình cái này nó trở thành cái đường viền luôn thì nó cũng đỡ đặt hơn. Đừng quan tâm cái học bên trong bo hay không bo, cái chuyện bo góc không phải là vấn đề là cái khối. Bây giờ cái khối bên ngoài như thế nào thì đương nhiên cái cục bên trong nó phải đi theo cái khối bên ngoài. Thế tự nhiên lại đi quan tâm vào một cái chuyện mà chả liên quan đến cái chuyện đội đang tranh cãi hết. Nếu mà hai người vẫn cân quyết chuyện đó thì hai người làm chuyện đó đi. Là việc nhóm thì phải tôn trọng ý kiến chung chứ không phải là mình muốn hay là mình không muốn điều đó. Nào dẹp đường. Ủa cái đó chị không có cắt hình tròn hả? Chưa kịp cắt bưng vào đá rồi xếp, kịp thì cắt, không kịp thì gấp nó lại. Bọn Uyên mua tấm thảm hình vuông nhưng mà phải cắt gợi thành hình tròn trong khi chưa xử lý gì hết mà đã khẩy vào rồi. Bây giờ cứ bỏ vô gì sao? Ở đây chưa có sơn xong nữa mà. Ơi. Uyên rất hay chạy lăng xăng mà Uyên cứ gào lên, tự cứ làm căng thẳng lên. Bỏ vô rồi cái nữa cũng kéo ra rồi. Mệt cái để đấy vẫn cắt được mà. Ở trong mày còn sơn đồ còn ngấn hết trơn hả? Em nói chị nghe nữa, mình khoan vô tường này nó dơ nguyên cái thảm này nè, nguyên cái hệ thống kệ chưa có khoan đó. Khoan kệ vô đâu? Bắt vô với cái kệ này, bắt vô đây nè, kệ chỗ này nữa. Từ kệ chị xếp vô thôi có bắt đâu. Chị không bắt vô làm sao mà nó vừa đứng vững được. Nó tự đứng được rồi. Ủa tại sao những cái kệ mà lại không khoan vào tường? Không khoan rồi nó ngã ngược ra trúng người rồi sao? Mệt. Làm biệt không biết chung tiến độ còn kêu. Mà tại sao cứ phải để ý những cái tiểu tiết như vậy trong khi cái việc bắt cái tivi thì không lo bắt, trong khi người ta làm được bao nhiêu việc rồi. Nhung cực kỳ thất vọng về cái cách làm việc của Nhã Uyên. Trời ơi, lầu 8 lận, chạy xong chết luôn. Mai và Minh đều cần máy mài, Mai cần máy mài để làm cái kệ guitar và Minh thì cần máy mài để mài cái bàn, và những giờ phút cuối cùng là rất là căng thẳng, rất là gấp rút rồi thì hai đứa xuống mượn đội của Huân, vì đội của Huân là xài máy mài nguyên ngày nay. Trời ơi, lầu 15. Lầu 13 rồi. 12. Trời đất ơi, chắc chị điên mất. Tôi muốn có cái máy mài. Em mượn cái máy mài đi được không? Không, đang mài mà chưa xong. Từ đây lên tầng 18 lâu lắm. Em sẽ trả luôn, em phải cho người xuống trả cho anh. Không, anh đang mài cái này, anh chưa làm xong. Anh xong anh cho em mượn rồi. Lúc vô đâu mài đâu, mượn lúc ấy đâu mà. Vừa mở miệng hỏi là Huân ơi cho đội này mượn cái máy mài thì Huân lập tức cắm máy mài vào và đứng mài rất là chàng trai thanh lịch, điềm tĩnh, cho là máy mài đang sử dụng rồi không có mượn được. Không phải là anh không cho em mượn, nhưng mà anh còn mài cái này, cắt cái kia xong mài tiếp, rồi còn mài cái phần kia của anh nữa. Bản thân anh Huân trở nên ích kỷ và Minh thật sự không hài lòng tí nào và rất là buồn. Thôi đi lên đi Mai, đừng tốn thời gian nữa. Cái bản bà Nhung không ưng một tí nào, hồi nữa Nhung ra là nó sai hết, nó sai toàn tập. Từ kích thước cho đến kiểu dáng cho đến cái cách thi công gắn đèn nó sai hết. Khi mà Nhung đã đưa ra kích thước và Nhung đã đưa ra kiểu dáng lẫn cái cách thi công của nó rồi, tại sao lại làm không đúng? Huân có nói với Nhung một lý do là bởi vì lúc đấy Huân đã bàn giao lại cho các anh ấy rồi, Huân đã nói với anh ấy rồi, xong Huân đi đâu đó về quay lại trở lại thì nó đã như thế. Nhung không chấp nhận được cái lý do đấy, tại vì Huân đã là người trông coi chuyện đấy, Huân phải làm cho tới chứ không phải là Huân để đấy. Xong Huân đi đâu đấy, Huân quay trở lại nó không còn như thế nữa. Quang Huân, Hồng Nhung. Dạ. 45 phút nữa thôi, đang làm gì đó? Dạ em đang lắp đó mọi thứ. 45 phút nữa nha. Dạ. Đứng lên. Chắc chưa? Trong cái thời điểm kết thúc ngày hôm nay, Minh khá hài lòng với tiến độ của cả đội. Dường như là Minh, chị Mai cũng như Hoài Anh đã chạy hết tốc lực để hoàn thành những công việc. Nhất định là lần này nhóm phải giành được chiến thắng. Để ngay lúc đó đúng
không? Các bạn còn 30 phút nữa, lẹ lẹ lên, hết giờ rồi. Sao rồi, Nhã Uyên, đang làm gì đây? Dạ em đang cắt tấm thảm hình tròn để ở dưới ghế. Chết rồi, tôi thấy lo lắng quá. Hồng Dung, đang làm gì đây? Em đang sơn nốt cái chân bàn ạ. Các anh hỗ trợ đã đóng sai cái chân bàn nên giờ bọn em đang cần phải làm lại cái chân bàn. Các bạn chỉ còn đúng 30 phút thôi. Dạ. Trong vòng 30 phút mà việc nào làm kịp thì bỏ đi nghe. Dạ. Uyên mấy cái này nó bị nghiêng thấy không? Nhớ kê chêm gì vô chân cho nó thật lên. Ok. Rồi. Sáng hết rồi. Sáng hết. Cái này bị bung lên này anh. Anh kêu phụ em. Đi thẳng vô. Dây điện. Uyên đạp cái chân nó vô tường. Sao cái miếng này nó lại không lọt này? Tại sao vậy? Tại sao cái mặt bàn này nó không vừa? Cái miếng mica này tại sao vậy? Uyên. Đem vô. Có chổi không vậy? Nào xích ra. Có chổi không? Cái miếng mica cắt không chưa Uyên ơi? Rồi. Đem vào đây luôn đi, bắt lên luôn. Đưa cái đó cho anh này cắt mica đi. Cắt có 2 miếng 12 mà nãy giờ chưa xong. Xếp đồ vào đi Uyên ơi. Đang xếp chị ơi. Tôi còn chưa có cái kệ để mà để cái karaoke. Để tạm dưới đất đi. Mica đấy này nha. Sao cắt chật này ta, cắt bây giờ không nhét được vào này. Không vào luôn hả? Không có trừ cái phần đèn led ra luôn á. Dạ, trời ơi không nhét vào được. Rồi. Điên thật đấy nha, cái gì mà nhét cho tích ngoài này vậy? Còn 15 phút nữa, lẹ lẹ lên các bạn ơi, hết thời gian rồi. Rồi, cầm vô đây giùm em luôn đi. Nhẹ, từ từ. Rồi còn cái ly tam giác đâu? Nè, hai cái tam giác nè. Nhưng mà nó lọt lòng. Lấy trái cây ra nho nhất thứ lấy lên. Anh nhét vào đấy giùm em với. Nhung ơi, không kịp kêu gì xuống luôn nha. Không kịp thôi bỏ luôn. Quân, lấy mấy cái chai không, chai nguyên vẹn còn chai nào không? Đặt lên đây này để mấy cái chai dọc trên này trang trí thôi. Sạch thì khỏi cần lau đi, để tí nữa đi. Cái đồ để thảy cái dây cắm ra kia, cắm tạm vào kia. Dưới này chưa có hả? Không có, kệ Thôi luôn đi. bỏ đi, đừng làm nữa, không kịp đâu. Chổi không có chổi luôn hả Uyên? Không luôn. Ok. Viết mà đồ đâu mất hết. Ôi mà cái này bụi bẩn quá. Ôi sao cái bên này lại thiếu một con vít, trời ơi, các anh bắt vít đâu? Tại sao cứ bắt một con vít nữa Uyên ơi? Thôi được rồi Uyên ơi. Thôi không kịp đâu, để đại đi. Xong rồi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Tất cả các bạn dừng tay lại. Cũng được. Cũng được. Không hoàn hảo lắm nhưng mà cũng ổn. Tôi đi làm thơ sống khắp nơi, ước mơ được ca ngô bao lên. Cưa khoan khoan ráng mệt nhoài tháng ngày dài. Quyết tâm được ca ngô ba lên. Đèn này, màu đèn này. Oh, wow. Rồi. Yeah. Cái này là đúng là một cái em nó gọi là cái em mini bar. Đèn, màn cửa, màu sắc, âm thanh karaoke. Anh thích nhất là cái đàn này. Cái đàn này là nó rất là sáng tạo, nó rất là khoái. Để một cái chỗ để dụ vang á thì nó rất là gọn và đẹp. Bước vào đây thì tôi thấy thích cái tường này. Và cái ý tưởng này các bạn sử dụng tiếp cho cái mặt quầy bar này cũng rất là thú vị. Cái đèn á nó hơi bị ít một chút xíu. Lẽ ra là đèn nó nhiều nữa thì sẽ nguyên cái mặt này nó sẽ sáng lên luôn. Về cái không khí thì các bạn làm được một cái không khí của một phòng giải trí tưng bừng. Trong cái thiết kế của mình có đầy cảm xúc đó. Các em hát cho anh Khải nghe một bài đi. Mời anh Vinh hát cùng vì bọn em biết là anh Vinh có giọng hát rất là hay. Rồi hát cùng luôn nha. Này người yêu dấu ơi, em đang nghe gì trong tiếng sóng? Biển xanh mới nắng hồng, em đẹp như ngàn năm cổ tích. Biển dịu em với mái tóc của em, hãy nói những ước muốn của đời mình. Hãy cùng lắng nghe chiều dần xuống, được thấy em bên mình mãi mãi. Ok, chúng
ta đi sang phòng khác xem không? Cảm ơn các em nhé, thank you các em. Ok, chúng ta sang phòng khác xem. Thank you. Cảm ơn hai anh nhiều ạ. Mơ về một phòng ngủ. Chào anh đến với đội của tụi em. Anh đánh giá rất cao về cái màu sắc, về cái cách phối màu của các em rất là đẹp. Nhưng về cái công năng của quầy bar đó thì nó hơi nó không mang lại cái cảm giác gần gũi và nó không cảm giác bốc. Ví dụ chẳng hạn như là bắt đầu pha đúng không? Thì em có thể đứng nói chuyện với cả khách, thì mình vẫn làm như thế này này. Thế sau khi làm xong thì có quầy bar bên cạnh, thì đó, và cái cách nói chuyện đó em có thấy không? Thì khi mà cái cách nói chuyện đó thì nó được thoải mái hơn, nó gần gũi với khách hơn. Các em thiếu một cái đó, mà cái đó là cái quan trọng trong quầy bar đấy. Các em lưu ý không? Nếu mà cái quầy này các em tách ra bên ngoài, cô vợ đứng ở bên trong pha chế, có vẻ điệu đà chút xíu dựa vào cái bàn đó thì nó có một cái tính chất giao lưu. Xét về cái tính chất thì nó đang thiếu một cái sự kết nối của một cái phòng khách. Ok. Vậy vào quầy bar đọc sách nhá. Thứ nhất là trong cái quầy bar của em là cái ánh sáng chưa bao giờ đủ để mà đọc sách. Và ngồi chỗ nào đọc sách bây giờ? Ok, chỗ này để relax đọc sách trong quầy bar không cần thiết lắm. Thực sự là chủ đề của chúng ta là mini bar, một không gian giải trí, thì tôi vẫn thích cái này nó ấn tượng hơn. Hiện tại thì cái này nó đang bình thường quá. Và tự nhiên trong một cái không khí mà muốn cho thoải mái hơn thì cái phía bên này nó mang cái tính tĩnh lại quá. Tự nhiên đây là sự náo nhiệt nè, mà qua đây thì nó tĩnh quá thì tự nhiên tôi có cảm giác là nó đang chưa kết nối với nhau. Còn về màu sắc, ngay từ lúc bước chân vào tôi đã khen các bạn về màu sắc rồi. Thậm chí các bạn tính toán về rèm cửa để các bạn tạo luôn một cái hiệu ứng về trang âm cho căn phòng. Tôi nghĩ là ổn. Đây, bây giờ chúng ta tạo ra một không khí nào cho căn phòng này đây? Đúng rồi. Thôi lên nào. Thể hiện cái thử thách của tuần này đi. Xin mời các bạn. Nào, Quân, rồi chúng ta được Nguyễn. Bây giờ nhóm sẽ rap một bài cho hai anh nghe. Ok, dạ, cảm ơn. Khi tôi đôi mươi tôi thường hay mơ ước mơ về nhiều thứ, ước mơ về căn hộ trong mơ, mơ về một phòng ngủ thật ấm áp, mơ về một phần khách thật cá tính, mơ về một nơi thư giãn, thật thư giãn, mơ về một chỗ tắm thật xinh tươi, mơ về một căn bếp thật là tình, mơ về những bữa tiệc bên hồ bơi cùng bạn bè và một nơi để nấu những món ăn ngon. Ôi cuộc đời thật tuyệt vời, thật tuyệt vời, tuyệt vời. Khi mình có một căn hộ trong mơ. Rất là hay, rất là hay. Ai là người sáng tác cái này? Dạ, Nhung. Rất là hay. Mà Huân đọc rap hay à? Đâu có đâu, em đâu thấy hay đâu. Really nice. Em thấy ghê quá. Em có thể nhờ anh đọc rap được. Khi tôi đôi mươi, khi vào và mơ ước được một căn hộ Novaland. Ok, chúng ta sẽ hẹn nhau chiều này nhá. Ok. Chào các bạn, tạm biệt các em. Hẹn gặp lại anh. Hello. Chào mừng các bạn trở lại với hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành đó là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ bắt đầu. Chúng ta sẽ xem lại tất cả những phần thi của các bạn. Với thiết kế của đội 2, phải nói là tuyệt vời. Thiết kế theo kiểu acoustic, rồi những góc phòng karaoke, quầy bar, rồi pha được những cái viên đá, rồi để những cái khăn ướt để lau mặt cho khách. Sao mà chi tiết thế? Tôi không có cái gì phàn nàn ở trong cái quầy bar trong nhà như thế này cả. Phải nói rằng tuyệt vời. Cái bức tường mà cắt những cái khúc cây mà gắn lên thì thứ nhất là nó đi theo đúng cái phong cách, cái chủ đề các bạn muốn. Thứ hai là muốn tăng một cái chất mộc cho cái thiết kế. Thứ ba là nó tham gia vào cái việc giải quyết trang âm cho cái không gian của các bạn. Thì các bạn đã hoàn tất được cái bức tường khá thú vị. Bên cạnh cái mảng tường đó thì các bạn còn làm tiếp một cái mặt quầy bar mà các bạn dùng cái kỹ thuật đổ resin là đổ nhựa vào kết hợp với lại là cái tấm những cái thanh gỗ và đặt ánh sáng ở bên dưới để ánh sáng nó chiếu qua, và tôi thấy các bạn đã thành công với nó. Mảng tường các bạn làm hiệu ứng ambient velvet rất là đẹp. Phải nói là cái màu vàng rất là đẹp.
Và khi chụp lên hình á thì nó có những cái màn đen á, trông nó rất là ấn tượng. Bên cạnh đó thì những điều tôi không thích trong không gian này, thứ nhất là cái phần sắp đặt ở phía bên những cái tấm ván ballet á, tôi không thích. Bởi vì chữ đen là cũng là thú vị thôi, nhưng cái căn bản là cái khoảng lùi của mình đối với những cái yếu tố trang trí đó nó không có. Khi tôi đứng sát đó thì tôi thấy nóng hừng hực lên như vậy. Không, nhưng mà theo Hoàng Khải thì nghĩ rằng là một cái quầy bar thì thường nó phải hot. Nó hot theo hai nghĩa, vừa nghĩa bóng vừa nghĩa đen. Một cái bar mà nó không hot ấy thì nó không phải là bar. Dạ, em đồng ý với anh Hoàng Khải là cái không khí của nó mình sẽ cảm giác rất là hot. Có nghĩa là cảm giác thú vị, phấn khích, phấn khởi, nồng nhiệt. Nhưng mà để có điều đó tôi cần có một sự thoải mái. Và chúng ta sẽ xem những cái đội thiết kế của bên đội Quang Huân. Và phải nói rằng là thiết kế với cái màu sắc phải là tuyệt vời. Rõ ràng rằng là đội của Quang Minh nhìn thấy cũng thấy là rất là ấn tượng, đúng không? Phải nói như vậy đúng không? Trường phái của bên chú Quang Minh là trường phái nổi loạn. Còn cái trường phái của bên Quang Huân là một cái bar nó gọi là thượng hạng. Các bạn làm cái mache rất là đẹp bằng cái màu xám đó, kết hợp với cả bên cái chỗ cái màu mận chín đó. Nói chung tất cả các màu của các bạn đi là tuyệt vời. Cái ý tưởng chọn màu là của ai? Dạ, của em. Em chọn màu? Dạ. Ok. Nó là những cái màu kinh điển, rất là sang trọng. Anh Hoàng Khải rất là khôn là chọn cái cách là khen các bạn rất nhiều và để lại những cái gì nhức nhối, xương xẩu, khó khăn dành cho tôi đóng vai ác với các bạn. Thứ nhất là từ lúc tôi bước vào trong quá trình các bạn làm, tôi đã có cảm tình với cái màu tím và cái hiệu ứng Ambience Vivid màu tím nhạt mà các bạn sử dụng trong cái căn phòng này. Cái thứ hai nữa là những cái hộp ánh sáng mà làm kệ các bạn gắn trên tường, nó kết nối với một số cái đường sọc ở trên tường, tôi nghĩ là cũng khá hiệu quả. Nó tham gia vào cái hiệu ứng thị giác là nó giúp cho cái căn phòng tự nhiên cái cao vút lên, trông thú vị lắm. Rồi bên cạnh đó thì các bạn tạo ra được một cái không khí theo cái chủ đề là Gatsby, không khí thượng lưu, cao cấp, một chút xa xỉ nào đó, cá tính. Nhưng lúc tôi gặp các bạn kể cho tôi nhiều hơn như vậy. Tôi còn mong đợi một không gian âm nhạc của các bạn nó sẽ có cái gì, cái đàn piano gì đó, rồi những hiệu ứng này, hiệu ứng khác. Tôi mong đợi rất là nhiều và nó đã không xảy ra. Cho nên kết quả cuối cùng thật sự cái thiết kế các bạn xét về màu sắc rất là đẹp. Nhưng xét về một số cái chi tiết trang trí trong đây, tôi không đồng tình. Tại vì cái quầy bar của bọn em thì thực ra là bọn em lên một cái phương án quầy bar khác. Bọn em muốn làm một cái đàn piano bên trên cái quầy bar đó. Thì bọn em có thể hiện cái tường bên cạnh, anh thấy là bọn em có những cái sọc và những cái cột màu tím để bọn em trưng bày một số chai rượu này nọ đó. Thì cái khu vực đó thực ra bọn em muốn lấy ý tưởng từ cái phím đàn của piano. Nhưng mà khi mà thi công thì không thể thi công kịp, hồi nãy nó vẫn còn đang dang dở ở ngoài phòng khách. Nên là bọn em thực sự rất là tiếc về cái việc mà bọn em chưa thể hiện được hết cái vấn đề của tụi em. Trở lại đội Quang Minh, đã thua 2 tuần mà vẫn đợt này vẫn cứ cố gắng để mà làm thì đã nhìn thấy là cái lòng đam mê của các em đã thực sự là bộc lộ. Đó là một điểm rất là quan trọng ở trong cuộc sống. Cái đam mê của nhà thiết kế đó thì thường nó dễ dẫn đến thành công. Phải nói rằng là nỗ lực thực là đền đáp xứng đáng trong 2 tuần. Đội Quang Minh chiến thắng. Xin chúc mừng đội 2, các bạn đã chiến thắng thử thách trong tuần này. Và tôi nghĩ rằng các bạn đã có rất nhiều cái sự nỗ lực và phải vượt qua rất nhiều điều. Và tuần này các bạn đã trở lại. Tôi chúc mừng các bạn và xin mời 3 bạn bước chân lên đây. Ở trên đây có 3 món quà dành cho các bạn. Mỗi thành viên của đội chiến thắng sẽ nhận được 3 chiếc thẻ. Mỗi chiếc thẻ có mệnh giá rất giá trị là 5 phút để chúng ta làm việc. Và coi như các bạn được tặng mỗi người 15 phút thông qua 3 tấm thẻ. Và các bạn sẽ được quyền sử dụng tấm thẻ này trong suốt quá trình làm việc nếu tuần nào các bạn vẫn còn tiếp tục đối với cuộc thi này. Trong bất kỳ một tập nào từ đây đến khi kết thúc chương trình Căn Hộ Trong Mơ. Đội 1, xin mời cả 3 bạn của đội 1 bước chân lên phía trước.
Tôi chỉ có đúng một chiếc chìa khóa để dành cho một cá nhân nào xuất sắc nhất để có thể tiếp tục với cuộc thi này. Hồng Nhung. Em có gì chia sẻ? Để cho Hồng Nhung bình tĩnh hơn, tôi xin đặt câu hỏi với Nhã Uyên trước. Trong 3 bạn thí sinh đứng ở đây, ai sẽ là người xứng đáng để rời khỏi cuộc thi này? Em nghĩ thiết kế lần này của tụi em có vấn đề là ở khâu làm đồ gỗ. Và vấn đề liên quan đến việc xem đồ gỗ là vấn đề của anh Huân. Và em nghĩ ở tuần này anh Huân đã không làm đúng tròn nhiệm vụ của mình. Và nếu như có một người phải ra về thì em nghĩ anh Huân là người ra về. Xin cảm ơn Nhã Uyên. Hồng Nhung, em đã bình tĩnh chưa? Xin mời Hồng Nhung. Theo quan điểm cá nhân của em thì em nghĩ người xứng đáng nhất trong đội được ở lại chính là bản thân em. Bởi vì trong đội gần như em là người đưa ra ý tưởng cho tất cả mọi thứ, cũng như là đóng góp những cái phần quan trọng nhất trong cái thiết kế lần này. Còn nếu mà nói với em là một người nào đó mà xứng đáng để đi về trong đội của em thì em nghĩ là Nhã Uyên. Tại vì thực sự là trong 3 tuần rồi Nhã Uyên không đóng góp ý tưởng cho đội. Tuần này có thể Huân là người mắc phải một sai lầm về việc mà trông coi đồ gỗ để mà đồ gỗ nó không ra được đúng ý tưởng của mình. Nhưng Quang Huân cũng là một người mà đưa ra rất là nhiều ý tưởng cho cái thiết kế của bọn em. Thì em nghĩ rằng là một người đồng đội tốt phải là một người đưa ra được nhiều ý tưởng, chứ không phải là người chỉ biết làm những cái phần việc mà được đội giao cho. Xin cảm ơn Hồng Nhung. Và Quang Huân, ý kiến của bạn thì sao? Em nghĩ là em và Nhung là người xứng đáng để đi tiếp. Lý do? Bởi vì không phải ai cũng hoàn hảo để đến mức mà không bao giờ phạm sai lầm. Cái quan trọng của một người thiết kế đó là phải luôn luôn có ý tưởng và sáng tạo, chứ không phải là một người chỉ biết là làm theo người khác. Bởi vì nếu mà làm theo thì em sẽ có người hỗ trợ rồi, không cần phải làm theo. Đầu tiên thì em cảm ơn anh Huân đã khen em là một người hỗ trợ tốt. Có nghĩa là đã đánh giá cái khả năng thi công của em đã mức tốt hơn so với lúc vào em đã không biết gì hết. Để em nói xong đi anh. Anh muốn nói cái rồi, là bây giờ em đang khen. nói về ý tưởng. Em không hề khen. Bây giờ em muốn nói về ý tưởng và thái độ làm việc. Thật sự ở thử thách lần này cũng như những lần trước em đều có đưa ra ý tưởng. Nhưng do sự độc đoán của chị Nhung, mỗi lần em đưa ra ý tưởng chị nói là không được, bây giờ theo ý tưởng của chị. Và em cũng muốn nói thêm về ý tưởng chọn màu sắc. Có nghĩa là ngay từ đầu em có chỉ một cái màu đỏ pha tím, nhưng mà cái sắc độ màu đỏ nó đậm hơn cái màu hiện tại. Em đang nghĩ cái màu tím mà pha một chút màu đỏ. Đúng rồi, tím đỏ thì nó nổi hơn, nhưng mà tím nó pha với màu đỏ thì nó giảm cái độ tím xuống. Nè chị thấy cái tông màu này như thế nào? Thấy cái tông màu đậm này nè. Màu này mà đi với màu bạc thì rất là đẹp này. Và sau đó khi có chuyên gia tư vấn vào và có chỉ một cái màu, cái sắc độ màu tím nó ít hơn, thì em muốn nói là cái việc mà định hướng màu thì ngay từ đầu em đã có ý định như vậy. Còn về việc thái độ làm việc, ở thử thách lần này em đã cố gắng hòa hợp với mọi người. Em tìm mọi cách để mà em trao đổi với mọi người, nhưng mà mọi người vẫn cố tình đẩy em ra. Nhã Uyên đã nói xong và xin mời bạn Hồng Chung chia sẻ cái quan điểm của mình. Em chính là người đã hỏi anh Hải bên Đắk Lắk, em đã hỏi anh là em dự tính đi màu này với màu này, em chọn luôn cả hai màu lẫn xám và tím. Vì bọn em đang tính là cái mảng tường nhấn của bọn em bên đây là cái tông màu tím đậm đó, cái tím đậm đó thì bọn em cần có một cái màu nhạt nhả ra cho cái tường đối diện. Màu này không là giữa hai màu này. Giữa hai màu này. Không có lý do gì mà bây giờ Uyên nói rằng là bởi vì Uyên đã là người chọn trước và sau đó em lại là người cân nhắc về sắc độ. Em không hài lòng với chuyện đấy. Còn về cách làm việc, em trân trọng một người dám cất lên tiếng nói của mình. Cho dù nó có thể là phạm một sai lầm nào đấy. Khi mà bạn Huân đưa ra cái phương án mà thay đổi bức tường cũng như là cái đàn piano này nọ, thực sự em thấy nó là một phương án khá là khó để làm. Em cũng đã nói rằng là nó có vấn đề này vấn đề kia, nhưng bạn Uyên luôn luôn ủng hộ bạn Huân. Em không hiểu tại sao bây giờ Uyên nói rằng là em với Huân về một phía, trong khi rõ ràng Uyên là người ủng hộ cho tất cả những gì bạn Huân nói ra. Thứ nhất là không dám đưa ra quan điểm, và thứ hai nữa là còn ủng hộ cho cái quan điểm nó sai lầm, xong mình đổ thừa cái sai lầm đó cho người ta. Em không chấp nhận được cái cách sống và làm việc như vậy. Việc đầu tiên là nói em không dám nói lên ý tưởng của mình hoàn toàn sai. Em có nói ý tưởng và ý tưởng của em bị bác bỏ, hoặc là tỏ thái độ là không nghe và cứ bàn ý tưởng của người khác. Em đồng ý trong nhóm, khi đưa ra một ý tưởng, nếu như được số đông đồng ý thì mình sẽ cùng nhau thống nhất ý tưởng đó. Không quan trọng là ý tưởng của ai, em không có đem cái cá nhân của em vào quá nhiều, em muốn thiết kế được tốt nhất. Nhưng mà em không phải nói là em đổ thừa là ý tưởng cây đàn của anh Huân, do anh Huân làm và anh không thực hiện được làm cho đội bị nguy hiểm, mà ý em nói anh chịu trách nhiệm quản lý cái việc làm gỗ
Tại sao anh không xem kỹ nhà người ta có làm đúng thiết kế của mình? Tại vì lúc đó anh cũng đang đứng ở đó mà. Tại sao mà anh để người ta cắt gỗ, đóng thành cái sản phẩm? Uyên, em không hiểu nè. Trong quá trình làm việc, anh có quan sát kỹ mọi người làm việc và nhắc nhở mọi người phải làm đúng thiết kế hay không? Em chỉ thắc mắc vấn đề đó thôi. Ok, cảm ơn. Xin mời anh Hữu Vinh sẽ bắt đầu nhận xét và trao chìa khóa. Dựa trên tất cả những gì các bạn vừa mới chia sẻ, tôi xin có một số kết luận như sau. Đối với Nhã Uyên, em là người theo trường phái ôn hòa. Về cái nhịp độ làm việc, em đang chậm hơn Quang Huân và Hồng Nhung. Ở đây chính em chưa thể hiện được một cái sự mạnh mẽ của mình nữa. Và chỉ có cái sự mạnh mẽ trong khi làm việc nhóm mới giúp chúng ta khẳng định được dấu ấn của mình trong nhóm. Và hiện tại Nhã Uyên đang chưa làm được việc đó. Đối với Hồng Nhung, suốt cả một quá trình em tham dự với chương trình Căn Hộ Trong Mơ, em luôn là một cô gái rắc rối. Và khi em đến với đội nào, em mang đến một cái sự rắc rối dành cho đội đó. Ưu điểm của nó chính là em luôn đề xuất vấn đề, em luôn trao đổi, em luôn thảo luận và em luôn thể hiện rõ cái quan điểm và cái ý tưởng của mình. Nhưng mà khuyết điểm ở đây chính là mình có chia sẻ trên một tinh thần đồng đội và có hướng đến một cái kết quả tốt hơn hay không. Đối với Quang Huân có được một cái sự tiến bộ và một sự nỗ lực trong mỗi tuần qua. Và bạn ngày càng thể hiện được một cái người luôn luôn cung cấp và đề xuất được nhiều ý tưởng thiết kế. Nhưng việc mình đưa ra ý tưởng thiết kế và mình đã không có một cái sự giám sát cụ thể, một cách chính xác để từ đó dẫn đến cái thiết kế đó không đạt được theo ý của mình muốn. Khi các bạn có ý tưởng, các bạn vẽ ra nó, những người kỹ thuật tham gia hỗ trợ để hoàn thành những cái thiết kế của các bạn bắt buộc sẽ phải hiểu tất cả những gì các bạn nghĩ ra. Vậy khi các bạn vẽ ra, các bạn nghĩ ra mà người ta làm sai vậy thì không thể kết luận là lỗi của những người hỗ trợ cho các bạn. Vậy thì thất bại đó do chính bản thân mình phải chịu trách nhiệm. Tôi nói thật lòng bạn Quang Huân đừng có giận tôi nha. Bạn hơi đểu đó. Khi chúng tôi thấy rằng trong ngày hôm trước em có thể làm việc và cái sự cộng tác kết nối với em với Hồng Nhung khá tốt, thì qua ngày hôm sau em có một cái sự cộng tác với lại Nhã Uyên tốt hơn. Vậy thì có nghĩa em có thể vỗ về an ủi và mình có thể trao đổi với người này để người ta ủng hộ mình. Rồi xong mình lại có thể trao đổi với người khác để người ta ủng hộ mình. Vậy thì mình đều nhận được sự ủng hộ. Nhưng mà cái quan điểm của mình trao đổi với hai bên thật sự nó không đồng một quan điểm với nhau. Nó dẫn đến ngày hôm nay cả ba bạn đi trôi theo ba ý tưởng khác nhau. Các bạn là những người đã chiến thắng và ngủ quên trên chiến thắng, để rồi mình gục ngã ngay trên cái tác phẩm của mình. Và các bạn sẽ phải chịu trách nhiệm, bởi vì tôi đã từng nói với các bạn, một mảy may chút xíu thôi mà chúng ta đánh mất đi cái năng lực của mình, hoặc chúng ta làm một điều gì đó không tỉnh táo, chúng ta sẽ phải hoàn toàn nuối tiếc để nói lời chia tay với cuộc thi này. Và tôi xin được trao cái chiếc vé may mắn này dành cho Nhã Uyên. Xin cảm ơn Nhã Uyên. Hồng Nhung và Quang Huân, trong tuần này hai bạn còn lời nào để chia sẻ? Em thấy em không có gì muốn chia sẻ với chương trình hết. Xin mời Quang Huân. Dạ em không có gì để nói. Không có gì để nói. Có một cái điều chúng tôi cân nhắc trong quá trình tôi làm việc cùng với anh Hoàng Khải là cái tuần trước các bạn đã làm rất tốt, khiến cho chúng tôi hy vọng rằng đây là một đội rất mạnh trong chương trình này. Các bạn chính là những thí sinh nhận được cái sự yêu mến của chúng tôi rất nhiều. Nó dẫn đến chúng tôi sẽ cân nhắc rằng trong hai bạn chúng tôi vẫn sẽ phải giữ lại một người. Và điều này nó phụ thuộc vào quan điểm của các bạn một lần nữa, là ai sẽ là người rời khỏi và ai sẽ là người tiếp tục với cuộc thi ngay giờ phút này. Xin được mời Hồng Nhung. Em nghĩ là em muốn chia sẻ là thực sự nếu mà Nhung ra về thì em không còn đối thủ nữa. Em nói là em không có đối thủ, anh không hiểu không này lắm. Em nghĩ nhóm em mặc dù làm không được đầy đủ hết những ý tưởng, nhưng mà em cảm thấy nó vẫn hơn cái thiết kế kia. Tôi cảm ơn cái quan điểm đó của bạn. Ok, tất nhiên đó là ý kiến chủ quan. Chúng tôi tôn trọng về việc đó. Tôi cần các bạn dứt khoát, bởi vì chính sự dứt khoát của bạn ngay giờ phút này sẽ giúp cho tôi và anh Hoàng Khải có một sự quyết định nhanh chóng với việc ai ở lại, ai sẽ ra đi. Chúng ta nên cùng nói không? Bọn em là muốn là nếu mà được đi tiếp thì cả hai cùng đi, còn không thì cả hai cùng về. Khi mà Quang Huân
tuần này tạo sự liên kết với một người, tuần sau tạo sự liên kết một người nữa, để cả hai người cùng liên kết và bảo trợ cho Huân. Thì Nhung nghĩ đó cũng sẽ là một cách nghĩ đúng để bảo toàn cái việc mà mình được an toàn trong đội. Ok. Vậy là xin tạm biệt các em. Dạ. Tạm biệt Quang Huân và Hồng Nhung. Xin chào. Em rất vui được gặp anh. Uyên nhận thấy rõ ràng là hai anh chị rất là tự hào về thiết kế của mình. Uyên đồng ý thiết kế của mình còn phải bảo vệ. Nhưng nếu như có một thiết kế nào làm tốt hơn, mình cũng phải công nhận điều đó. Không phải lúc nào cũng bản thân mình là đúng, bản thân mình là tốt. Chúc các bạn ở lại vui vẻ. Thật sự tâm trạng của Uyên bây giờ thì Uyên không cảm thấy thoải mái và vui vẻ khi mình là người ở lại duy nhất trong đội. Tại vì thật sự khi mà hai anh chị đồng lòng gã về, điều đó càng khẳng định một điều là hai anh chị vẫn kiên quyết giữ ý kiến của mình và vẫn đẩy Uyên ra. Có nghĩa là thà chấp nhận ra về chứ không chịu làm việc chung với Uyên nữa. Hai đứa đối mặt với nhau nó còn vui. Thà mình có một đối thủ thực sự khiến mình cảm thấy thoải mái, thực sự là mình muốn chiến đấu. Thất vọng ngay chính là một cái người mà chiến thắng thì hưởng chung, mà thất bại thì đổ thừa. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ chấm dứt. Khoan, bỏ ở đâu? Trời ơi, Cái gì vậy? Cái gì vậy? Trời, em tưởng con rắn. Không, Sơn thì chị Sơn cái màu này nha. Bây giờ cái màu không phù hợp thì phải đổi chứ sao? Có muốn tôi trừ điểm về cái việc các bạn làm vi phạm về vật liệu? Tụi em chỉ thua có chút xíu thôi, mà cái chút xíu này là chút xíu đầy cay đắng. Đón xem tập 10 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 6 tháng 11 năm 2016 trên kênh HTV7.